bạn niệm Phật A-di-đà mỗi ngày, nhưng có phải 90% thời gian lòng bạn vẫn nặng trĩu, không chút an lạc? Bạn có biết, sai lầm lớn nhất mà hàng ngàn người tu tập đang mắc phải khiến lời niệm Phật chẳng thể chạm đến cõi tịnh độ. Chỉ 15 phút nữa thôi, tôi sẽ tiết lộ cho bạn 5 bí mật ít ai biết có thể thay đổi hoàn toàn cách bạn niệm Phật và tìm thấy bình an thực sự ngay từ hôm nay. Trong video này, bạn sẽ khám phá: thứ nhất, một lỗi sai khiến lời niệm Phật của bạn như đá chìm đáy biển. Thứ hai, một bí kíp cực đơn giản mà 80% người tu bỏ qua nhưng lại có thể thay đổi hành trình tu tập của bạn mãi mãi. Và thứ ba, một cách thực hành giúp bạn cảm nhận được sự gia hộ nhiệm màu của Phật A-di-đà ngay từ hôm nay. Những điều tôi chia sẻ không chỉ là lý thuyết mà là bài học thật. Tôi đúc kết từ hơn 20 năm tu tập cùng lời dạy quý báu từ Ngài Ấn Quang Đại Sư, người từng nói, tâm tịnh thì cõi Phật hiện. Trước khi bắt đầu, bạn hãy tự hỏi lòng mình, khi niệm Nam Mô A Di Đà Phật, bạn có thực sự buông bỏ lo toan hay tâm vẫn còn rối như tơ vò? Hãy cùng tôi bắt đầu hành trình này ngay bây giờ. Và nếu những lời tôi chia sẻ chạm đến trái tim bạn, hãy để lại bình luận, chia sẻ cảm nhận của bạn. Tôi thật sự rất muốn lắng nghe. 15 năm trước, tôi cũng như nhiều người trong số các bạn, tôi thành tâm niệm Nam Mô A Di Đà Phật mỗi ngày, thắp hương, cầu cho gia đình bình an, công việc thuận lợi. Nhưng dù niệm đều đặn, lòng tôi vẫn như có tảng đá đè nặng, chẳng chút an lạc. Tôi bắt đầu hoang mang, mình đã làm sai gì? Có phải mình không đủ thành tâm, hay Phật A-di-đà không nghe thấy lời cầu nguyện của mình? Có những đêm, tôi tự hỏi trong im lặng liệu pháp môn tịnh độ có thực sự dành cho mình, hay mình đang đi sai đường. Tôi nhớ cô Mai, một người bạn đồng tu, từng tâm sự với tôi, giọng đầy buồn bã. Tôi niệm Phật hơn 10 năm, nhưng sao cuộc sống vẫn bế tắc? Tâm tôi cứ rối như tơ vò. Nghe cô nói, tôi nhận ra mình không hề đơn độc. Hóa ra hàng ngàn người cũng đang đối mặt với thử thách này. Từ những ngày tháng ấy, tôi dần nhận ra niệm Phật không chỉ là đọc câu Phật hiệu, mà là hành trình thanh tịnh tâm hồn. Như Ngài Thiện Đạo từng dạy, tâm loạn thì Phật không hiện. Nếu tâm ta còn đầy lo toan thì lời niệm Phật khó chạm đến cõi tịnh độ. Nhưng khi đó, tôi vẫn chưa biết cách vượt qua. Rồi một ngày, một vị thầy nhìn sâu vào tôi và nói một câu khiến tôi sững sờ. Con đang niệm Phật, nhưng tâm con đang ở đâu? Lời dạy ấy như tia sáng trong bóng tối, mở ra một con đường an lạc mà trước đó tôi chưa từng thấy. Bạn có tò mò muốn biết điều gì đã thay đổi tôi không? Hãy cùng tôi khám phá ngay sau đây. 5 lý do và cách khắc phục. Lý do 1. Niệm Phật mà tâm không tịnh. Lý do đầu tiên khiến lời niệm Phật chưa ứng nghiệm là vì tâm bạn chưa thực sự thanh tịnh. Nhiều người niệm Nam Mô A Di Đà Phật nhưng tâm lại như cơn gió, cuốn theo lo toan công việc, tiền bạc và con cái. Như Ngài Thiện Đạo từng dạy, tâm loạn thì Phật không hiện. Tâm như ly nước đục, làm sao ánh sáng của Phật chiếu qua? Tôi nhớ cô Hồng, một người bạn tu từng tâm sự, giọng run run, tôi niệm Phật nhưng lòng cứ lo cho cháu, chẳng bao giờ thấy nhẹ nhàng. Một vị thầy hiền hòa bảo cô, trước khi niệm hãy thiền 5 phút, và chỉ sau lần đầu, cô đã ngạc nhiên nói, tôi chưa từng cảm nhận an lạc sâu sắc như vậy. Vậy nên, trước khi niệm Phật, hãy ngồi thiền 5 phút, hít thở sâu, buông mọi suy nghĩ. Hãy để tâm bạn như mặt hồ phẳng lặng, sẵn sàng đón ánh sáng từ Phật A-di-đà. Nhưng tĩnh tâm thôi vẫn chưa đủ. Lý do thứ hai là sai lầm mà hơn 80% người tu mắc phải. Bạn có dám đối diện với nó ngay bây giờ? Lý do 2. Cầu nguyện với tâm mong cầu quá nặng. Nhiều người niệm Phật để cầu bình an, tài lộc hay sức khỏe. Nhưng nếu trong lòng chỉ xin Phật ban phước, thì đó không còn là niệm Phật, mà là đang giao dịch với Phật. Kinh A-di-đà dạy, nhất tâm niệm Phật, vãng sinh tịnh độ. Nhưng nếu tâm bạn vẫn còn bám víu dục vọng, thì chính điều ấy sẽ ngăn bạn tiếp cận tịnh độ. Tôi từng như thế. Cầu Phật cho công việc suôn sẻ, nhưng càng cầu, lòng càng nặng. Một vị thầy nhẹ nhàng nhắc, niệm Phật là buông, không phải xin. Tôi thử buông bỏ, và thật kỳ lạ, tâm tôi như trút được gánh nặng. Mọi việc tự nhiên, an bài.
Hãy niệm Phật với tâm vô cầu, chỉ cần thành tâm xưng niệm Nam Mô A Di Đà Phật. Tin rằng mọi nhân duyên sẽ tự an bài, buông xả. Bạn sẽ cảm nhận Phật hiện hữu ngay trong tâm mình. Nhưng bạn có biết không? Lý do thứ ba còn nguy hiểm hơn. Vì nó âm thầm phá hủy hành trình tu tập của bạn mà bạn chẳng hề hay biết. Lý do 3, thiếu niềm tin vào pháp môn tịnh độ. Nhiều người niệm Phật nhưng trong lòng vẫn hoài nghi liệu niệm Phật có thật sự dẫn mình đến cõi tịnh độ. Ngài Ấn Quang Đại Sư từng dạy, niềm tin là ngọn đèn soi lối đến Phật. Nếu tâm bạn dao động, lời niệm Phật sẽ như gió thoảng qua. Tôi nhớ chú Tuấn, một bạn tu, đã từng thẳng thắn nói, tôi không tin niệm Phật có tác dụng. Nhưng sau một khóa tu, chú bắt đầu đọc Kinh A Di Đà và kiên trì niệm mỗi ngày. Giờ đây, chú cười rạng rỡ, niềm tin đã giúp tôi tìm thấy bình an thực sự. Hãy tìm hiểu pháp môn tịnh độ qua kinh sách hoặc lắng nghe lời giảng của chư Tăng, chư Ni. Niềm tin vững chắc sẽ dẫn bạn đến cõi tịnh độ như ngọn đèn sáng giữa đêm tối vô minh. Nhưng ngay cả khi bạn đã có niềm tin, bạn vẫn có thể thất bại. Nếu quên điều này, một bài học Phật dạy mà 90% người niệm Phật thường bỏ qua. Lý do 4. Niệm Phật nhưng không hành thiện. Niệm Phật là để hướng tâm về điều thiện. Nhưng nếu bạn chỉ niệm mà không làm việc tốt, công đức sẽ chẳng trọn vẹn. Như Đức Phật Thích Ca dạy, thiện tâm là con đường dẫn đến giác ngộ. Nếu ta không giúp người, ta chưa thực sự sống đúng với hạnh nguyện của Phật A Di Đà. Tôi từng gặp một cụ bà nghèo, dù chỉ có vài ký gạo, cụ vẫn chia sẻ cho người còn khó hơn mình. Cụ cười, mắt ngấn lệ. Niệm Phật là để tâm thiện nên tôi muốn sẻ chia. Nụ cười ấy khiến tôi nhận ra sức mạnh của lòng tốt. Mỗi ngày, hãy làm một việc thiện nhỏ, bố thí, giúp người hoặc đơn giản là nở một nụ cười. Những việc thiện đó sẽ khiến lời niệm Phật của bạn tỏa sáng như hoa sen giữa bùn lầy. Nhưng điều cuối cùng này mới là thử thách lớn nhất, một bí mật chỉ 1% người niệm Phật thực sự nhận ra. Lý do 5. Không kiên trì, dễ nản lòng. Niệm Phật là một hành trình dài, nhưng nhiều người bỏ cuộc chỉ sau vài ngày vì không thấy kết quả. Kinh A Di Đà có dạy, kiên trì niệm Phật, nghiệp chướng dần tan. Nếu bạn nản lòng, bạn sẽ bỏ lỡ an lạc đích thực. Tôi từng bỏ niệm Phật vì nghĩ nó chẳng có ích gì. Nhưng khi kiên trì 3 tháng, tâm tôi bắt đầu nhẹ nhàng hơn, khó khăn dần, hóa giải. Sự kiên trì chính là chìa khóa mở cửa tịnh độ. Hãy thử thách thức bản thân, niệm Phật 15 phút mỗi ngày trong 30 ngày. Hàng ngàn người đã thay đổi cuộc sống nhờ điều này. Bạn có dám thử không? Vậy là chúng ta vừa khám phá 5 lý do khiến lời niệm Phật chưa mang lại an lạc, cùng những cách khắc phục đơn giản nhưng đầy sức mạnh. Hãy chia sẻ video này ngay để người thân, bạn bè cũng có thể tìm thấy bình an. Và bây giờ, hãy cùng tôi điểm lại những bài học quý giá để bắt đầu hành trình an lạc. Ngay hôm nay, các bạn thân mến, chúng ta vừa cùng nhau đi qua một hành trình ý nghĩa, khám phá 5 lý do khiến lời niệm Phật A Di Đà chưa mang lại an lạc. Hãy để tôi điểm lại những bài học quý giá này một cách thật sinh động nhé. Thứ nhất, niệm Phật cần tâm tịnh. Hãy để tâm bạn như mặt hồ phẳng lặng, không vướng bận lo toan để ánh sáng của Phật có thể chiếu rọi. Thứ hai, buông bỏ mong cầu. Niệm Phật không phải để xin mà là để hòa mình vào lòng từ bi của Phật A Di Đà. Khi bạn buông xả, mọi thứ sẽ tự an bài. Thứ ba, xây dựng niềm tin vững chắc. Niềm tin vào pháp môn tịnh độ giống như ngọn đèn soi sáng, dẫn bạn đến cõi tịnh độ. Thứ tư, kết hợp niệm Phật với việc hành thiện. Một nụ cười, một hành động giúp đỡ hay một chút chia sẻ đều khiến lời niệm Phật của bạn thêm ý nghĩa. Và cuối cùng, kiên trì là chìa khóa. Niệm Phật là một hành trình dài, nhưng chỉ cần bạn bền bỉ, nghiệp chướng sẽ dần tan biến và tâm bạn sẽ tràn đầy an lạc. Những bài học này không chỉ là lý thuyết mà là con đường thực sự để bạn tìm thấy bình an ngay trong cuộc sống này. Tôi tin rằng chỉ cần bạn áp dụng chúng với lòng thành, bạn sẽ cảm nhận được sự gia hộ kỳ diệu của Phật A Di Đà, không chỉ trong tâm hồn mà còn trong những điều giản dị quanh bạn. Hãy thử một thử thách nhỏ. Trong 7 ngày tới, mỗi ngày dành 15 phút niệm Phật với tâm thanh tịnh và ghi lại cảm nhận của bạn. Tôi cá rằng bạn sẽ ngạc nhiên với sự thay đổi trong lòng mình. Đừng quên chia sẻ câu chuyện của bạn ở phần bình luận nhé. Tôi rất mong được đọc. Và bạn biết không, khi bạn bắt đầu hành trình này, bạn không chỉ thay đổi chính mình mà còn lan tỏa năng lượng an lạc đến những người xung quanh. Đó chính là món quà quý giá nhất
mà bạn có thể trao tặng. Trong video tới, tôi sẽ bật mí một cách niệm Phật đặc biệt giúp hóa giải nghiệp chướng nhanh chóng. Bạn chắc chắn không muốn bỏ lỡ đâu. Hãy nhấn đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ sót video mới nhé. Nếu video này chạm đến trái tim bạn, hãy nhấn like và chia sẻ cho người thân yêu. Để lại bình luận chia sẻ câu chuyện niệm Phật của bạn, tôi sẽ đọc và trả lời từng dòng. Cùng nhau, chúng ta lan tỏa ánh sáng an lạc đến mọi người. Cảm ơn các bạn đã đồng hành. Hãy nhớ, niệm Phật là niệm tâm, tâm tịnh là tâm Phật. Chúc các bạn an lạc và hẹn gặp lại.